Quay xương rồng đi chị. Ok em yêu ha. Nhân kỷ niệm ngày mình lượm thêm một số chậu thì hôm nay mình sẽ thay chậu xương rồng luôn. Nói chung là của người mới ta đi. Đây là một cái chậu xương rồng, nhưng mà tên gì mình quên mất tiêu rồi. Mình trồng cũng được một năm rồi đó. Hôm nay mình sẽ thay chậu cho nó ha. Kế bên là một cái em hình như rau bở thì phải. Mình quen gọi là cọ ba lá, nhưng mà không biết các bạn gọi là cái gì ha. Lúc trước mà mình thấy cái vườn sen nào mà có cái cây này là mình cảm thấy không thích nha. Chắc là chủ vườn bỏ bê cho nên là cỏ mọc tùm. Nhưng mà ta nói là gác của nào trời cho của nấy. Tự nhiên một ngày đẹp trời mình thấy cái em cỏ ba lá này lên cạnh cái cây xương rồng của mình á. Thế là mình để luôn cho đến bây giờ luôn. Mà nó hành mình ghê lắm nha. Thay vì cái chậu xương rồng khác á, mình để cả tuần lễ mình mới tưới nước á. Thì riêng cái chậu này là mình phải tưới cách bữa luôn. Nhưng mà cũng may là nó không bị tèo cái cây xương rồng.